Trời ơi, quà tình yêu đổi bằng bàn tay của mẹ. Mẹ ơi. Thủy Tiên. Mẹ, mẹ có sao không em? Đừng gọi tên tôi bằng những âm thanh trìu mến. Ông là một tên tướng cướp giết người. Thủy Tiên. Ông đã lừa dối tôi, giẫm lên tình yêu trong trắng của đời tôi. Thủy Tiên. Đừng đóng kịch nữa, ông hãy giữ lại chiếc nhẫn hột xoàn 11 ly đó. Và nên nhớ rằng vừa tôi và ông chờ yêu. Được thay thế bằng hai tiếng thần thù. Từ bây giờ về sau đừng gặp nữa trong đời. Thủy Tiên. Người đàn bà bị mất một bàn tay, đó chính là mẹ ruột của tôi. Ông là con thú hay con người? Đôi bàn bình tâm dằn cơn bóng loạn, anh vẫn là anh vẫn chân chất hiền lương. Nghe lời ai em trách tội nặng nề, thật là tội nghiệp cho anh. Việc mẹ em bị người ta hãm hại, anh sẽ tìm ra mà giật mặt kéo. Cùng ông tôi có đầy đủ chân lý của một quan tòa tâm dân. Tên tôi Phạm thì tôi mới chỉ tài tuổi dài tôi ngu nên bây giờ ân hận ai xui gặp gỡ nhau chi ai xui gặp gỡ làm gì. Tơ tình đà lời chuyên tơ ngờ ngang tựa như một giấc chim bao. Ai ơi đón mong biến càng gì đâu lòng ta mang nặng mối sâu gì đâu nên nỗi đổi tương tra tôi. Thủy Tiên. Tôi giết ông đi rửa hận, mẹ tôi chịu tận quyền tội lỗi ấy cho tôi. Một kẻ á tòng, một kẻ vô phương, thay ơi anh đã chôn tình ta vào trong nguyệt lành. Mặt nắng buồn quay bầu trời đổ ta như cây sát trong hồn đang dập dờ phiêu lãng. Tại em sao cứ nguyền rủa anh mà em không cho anh nói? Em có biết là anh đau khổ lắm không? Em có biết là anh sắp điên loạn đấy không? Thủy Tiên. Ông ơi còn gì nữa đâu mà ông diễn trò bị thương đau khổ đầy thêm lột ra tấn tuồng dạng vui khi ở tim tôi mối tình trọng căng lòng đàn tròn yên sao bông giờ tan đất bằng dây tăng cương mất của tôi những gì bảo tồn đôi ngã chia ly niềm đau nhói trong lòng. Còn đâu yêu đương ước nguyện trăm năm đầy nguyện tình tù ngăn đôi kẻ hãy lối đi đây rồi một mình ôm nói sầu cô đơn đành xa nhau xa mãi anh ơi cho đến muôn đời. Và lần gặp gỡ hôm nay là lần gặp gỡ sau cùng. Từ hôm nay đầy con lối đầu để che tóc mắt đêm ngày quạnh quẻ tôi sẽ chịu đành vô quạnh ở chân. Thủy Tiên ơi, anh như cánh nghiêng cháo nghiêng lần xuống phương nam tuyên giang. Em là nắng ban mai là cối cành xanh lá,
cô chim nhỏ cô đơn có nơi say còn. Thì em chớ vội ra đi biến thành cơn bão cuốn suy, đợi anh vào cơn gió giang hồ. Tình điểm như mặt hồ phẳng lặng ngay cái chi sâu gió ba đào. Thủy Tiên ơi, nếu em bảo rằng anh là tên tội phạm thì đây, anh sẵn sàng, anh sẵn sàng chết trước mặt em đây. Cuộc đời anh lạnh đắng lao đao, dõi mắt nhìn đời lạnh lùng cảm. Tình yêu của em như giọt nhằm dương kỳ diệu tươi mát lòng anh, nghe mời với tình hồng. Trời ơi, tôi đã lập yêu một kẻ yêu hèn, nghe ca ai đang buốt tê đầu lưỡi. Lời quán trách của em như ngàn giáo dọn, anh đã rời như kẻ bị phanh tay. Anh không hề như suy nghĩ của em đâu, anh vô tội. Anh vô tội thì làm sao mà anh nhận tội chứ. Một kiếp gió sương, nửa đời người ngang dọc, bảy nước chọc trời. Anh chưa hề trúng sợ trước hiểm nguy. Em không tin anh sao em, lòng anh chân thật. Mong em đừng hiểu lầm rồi làm tan vỡ tình ta. Tiếng ơi còn gì đau đớn xót xa, nhìn em rưng rưng lệ lòng trao sôi cắp hờ. Thôi ông càng nói thì càng lộ ra chân tướng, sự thật thế nào lòng tôi đã rõ căn nguyên. Cảm ơn tình cảm quý vị. Mình lặng lẽ trước sân ga, tu trước lễ sáng
vào đi rồi quá lũng thấp đèo cao, làng phôi trắng nhạt nhòa sao đỉnh núi. Một kẻ ra đi còn một người ở lại ga chắc lạnh lùng cơ trời. Người nhạc sĩ một mình ngồi lặng lẽ, khô mắt cô buồn như cả một trời thu. Người xa người đến nhạc cũng mơ chớ, tay trước máu trên chiếc đàn lông tiên. Đôi bóng năm xưa chiều nhau trên ngõ chắc này chưa sân ra sao chỉ có một. Nơi anh đợi chờ gì quá mấy bận tàn thu, khi người ấy không trở về đây nữa. Sân ga là ô tơi bời, chỉ có một người ngồi đợi chuyến tàu đi. À Khắc Thiên Kiều, tại sao em lại khóc? Em đã yêu rồi. Vâng. Mà em yêu ai? Một người xa lạ mà em mới gặp gỡ lần đầu tiên. Em đã yêu một người xa lạ. Thôi hết rồi. Chú Sa, anh làm sao vậy? Em yêu là có tội phải không anh? Không. Yêu nhau không bao giờ có tội. Nhưng anh chỉ muốn nói với em một điều mà từ bấy lâu nay anh ôm ấp mãi trong tim. Mà giờ đây đã buông màn rồi, anh có còn gì nữa? Trong lứa tuổi còn thơ ấu hồn nhiên, để tạo dựng một thiên đường, một thiên đường đầy hoa thơm. Lời anh nói ra em đâu hiểu được gì. Nè, anh đã buồn và đã khổ vì ai? Và một điều quan trọng nhưng vẫn lặng câm theo ngày tháng lạnh lùng. Anh muốn nói với một người nỗi đau sâu vì yêu. Cùng như anh em là kẻ ngày chinh phạt đêm ngủ trên yên ngựa. Giao em ra nguy chưa bao giờ biết rõ sao bóng, nhiên nghe lạnh cả tâm hồn. Nhìn áng mây bay lòng cũng rất sẽ buồn, lòng dũng tướng chợt nghe mềm yếu khi một lần đã đối diện với tình yêu. Chưa xa nè, anh đã vì yêu mà anh đau khổ thì chắc là anh cũng hiểu được lòng em. Em chợt muốn bỏ yêu thương rồi lao em xóa tóc mày tô má thắm môi hồng. Thiên Kiều,
Có phải em và người đó đã hẹn thề nguyện ước? Không, người ta vẫn ủng hộ và xem em là kẻ lạ người xa. Người ta xem em như kẻ lạ người xa. Thiên Kiều ơi, kẻ mình yêu mà lại hững hờ xa lạ thì còn gì đau đớn nào hơn? Gần gũi ta quen mà như giạc ly quang sáng, tình cảm đến lớn tình đành tuyệt vọng. Tóc mây quằn quại bay trong gió lòng, bỗng nhiên anh lo sợ như đánh mất một cái gì yêu quý. Nếu một mai vừa xa trường anh gục chết, biết ai là người xây nấm mộ cho anh? Anh chưa xa. Anh muốn nói là anh muốn nói gì? Anh đã yêu em. À, yêu em ruột của anh. Chưa xa. Anh đi rồi phải không? Anh đi rồi phải không? Phải. Anh đã điên gì mười mấy năm nay, anh muốn nói yêu em mà chưa một lần dám nói. Để đến hôm nay thì không còn gì nữa cả, khi em dẫm chân lên bôi xóa một thiên đường. Mà đến giờ này phải khổ lụy yêu. Anh nói ra đây với tất cả nỗi lòng thầm kín, rồi thiên thu anh cầm nín nghe lời. Trời ơi, tại sao tôi mất một tình yêu tội lỗi? Yêu một đứa em bao tình thâm, à không dù sao anh đi thật rồi mà. Một đứa con nuôi mà cha luôn thương mến yêu chiều. Mười bảy năm trước cha cứu em trên sông Hoàng Hà sống dậy, gần gũi bao ngày anh ôm ấp một tình yêu. Em cứ vô tình làm anh đau đớn biết bao nhiêu. Có lần anh có gào to rằng anh yêu em tha thiết, vì giữa chúng ta đâu cùng chung. Hãy subscribe.